Bài 8. Tín dụng và vai trò của tín dụng. Trong bài này thì chúng ta sẽ đi tìm hiểu hai nội dung. Nội dung 1 là khái niệm và đặc điểm của tín dụng. Nội dung 2 là vai trò của tín dụng. Nội dung thứ nhất, khái niệm và đặc điểm của tín dụng. Trước khi đưa ra khái niệm tín dụng, chúng ta cùng đọc thông tin để nghiên cứu trả lời câu hỏi. Để có thêm vốn thực hiện dự án trồng rau sạch, anh A quyết định đến ngân hàng đề nghị được vay tiền. Sau khi xem xét mục đích, hiệu quả sử dụng vốn, khả năng hoàn trả nợ vay, trong quá khứ, anh A luôn trả nợ đúng thời hạn. Phía ngân hàng hoàn toàn tin tưởng và quyết định cho anh A vay 100 triệu đồng với lãi suất ưu đãi, thời hạn vay là 2 năm. Anh A cam kết sẽ hoàn trả đầy đủ số tiền vay, cộng thêm phần tiền lãi đúng kỳ hạn như đã thỏa thuận với ngân hàng. Câu hỏi thứ nhất, nội dung quan hệ vay mượn giữa anh A và ngân hàng là gì? Căn cứ vào những điều gì để ngân hàng quyết định cho anh A vay tiền? Câu hỏi thứ hai, trong hợp đồng vay tiền, anh A cam kết phải hoàn trả lại ngân hàng với nội dung như thế nào? Việc hoàn trả này có bắt buộc không? Vì sao? Dựa vào thông tin, chúng ta có câu trả lời cho câu hỏi số 1. Nội dung quan hệ vay mượn giữa anh A và ngân hàng là: ngân hàng cho anh A vay 100 triệu để thực hiện dự án trồng rau sạch trong 2 năm với lãi suất ưu đãi. Ngân hàng chỉ cho vay sau khi xem xét và tin tưởng anh A. Vì thứ nhất là mục đích và hiệu quả sử dụng vốn của anh A. Thứ hai, lịch sử tín dụng tốt của anh A. Trước đây nếu có vay thì đều trả nợ đúng hạn. Câu hỏi số 2, trong hợp đồng vay tiền, anh A cam kết phải hoàn trả lại ngân hàng với nội dung như thế nào? Trong hợp đồng vay tiền, anh A cam kết sẽ hoàn trả đầy đủ số tiền vay, cộng thêm phần tiền lãi đúng kỳ hạn như đã thỏa thuận 2 năm. Việc hoàn trả này là bắt buộc, vì nếu không ngân hàng sẽ không thu hồi được tiền vay và bị thua lỗ. Vậy qua nghiên cứu thông tin và trả lời câu hỏi, chúng ta có thể rút ra khái niệm tín dụng. Tín dụng là khái niệm thể hiện quan hệ kinh tế giữa chủ thể sở hữu, tức là người cho vay, và chủ thể sử dụng nguồn vốn nhàn rỗi, tức là người vay, theo nguyên tắc hoàn trả có kỳ hạn, cả vốn, gốc và lãi. Tín dụng có 3 đặc điểm cơ bản. Thứ nhất là có lòng tin. Người cho vay chỉ cấp tín dụng khi có lòng tin vào việc người vay sử dụng nguồn vốn đúng mục đích, hiệu quả và có khả năng hoàn trả đúng hạn. Thứ hai là tính tạm thời. Việc cho vay chỉ là nhường quyền sử dụng tạm thời một lượng vốn trong một thời hạn nhất định. Và đặc điểm thứ ba là tính hoàn trả cả gốc lẫn lãi. Đến thời hạn thì người vay có nghĩa vụ và trách nhiệm phải hoàn trả cả vốn, gốc và lãi vô điều kiện. Vậy thì tín dụng có vai trò như thế nào trong đời sống? Chúng ta nghiên cứu sang nội dung thứ hai là vai trò của tín dụng. Chúng ta tiếp tục đi tìm hiểu những thông tin để trả lời câu hỏi trước khi đưa ra những vai trò của tín dụng. Thông tin thứ nhất, ngân hàng là nơi tập trung những khoản vốn lớn, thông qua nhận các khoản tiền tạm thời nhàn rỗi của các cá nhân, doanh nghiệp, tổ chức trong xã hội, rồi cung cấp vốn cho những người muốn vay để phát triển sản xuất kinh doanh, tiêu dùng và đòi hỏi người vay phải sử dụng hiệu quả vốn vay. Thông tin trên cho thấy tín dụng tập trung cung cấp nguồn vốn và đảm bảo sử dụng vốn hiệu quả cho nền kinh tế như thế nào. Thông tin trên cho chúng ta thấy vai trò thứ nhất của tín dụng, đó là góp phần tăng lượng vốn đầu tư và hiệu quả đầu tư thông qua việc luân chuyển nguồn vốn tạm thời nhàn rỗi của các cá nhân, hộ gia đình, doanh nghiệp và chính phủ đến những người đang cần vốn, đồng thời đòi hỏi người vay phải nỗ lực để sử dụng vốn hiệu quả. Thông tin thứ hai, từ nhiều năm nay, chính sách trợ vốn ngân hàng của chính phủ về tín dụng đối với học sinh, sinh viên đã giúp nhiều em có hoàn cảnh khó khăn thực hiện được ước mơ đến với giảng đường đại học. Nhờ việc vay ưu đãi, các em có kinh phí để hoàn thành khóa học, có thêm cơ hội tìm được việc làm và phát triển bản thân, có thu nhập để thực hiện nghĩa vụ hoàn trả vay vốn cho ngân hàng. Từ thông tin trên, chúng ta thấy vai trò của tín dụng đã giúp cho nhà nước thực hiện việc điều tiết kinh tế xã hội bằng cách ra các chính sách trợ vốn ngân hàng, giúp nhiều học sinh và sinh viên có hoàn cảnh khó khăn được đi học để có thêm cơ hội tìm việc làm và phát triển bản thân, có thu nhập để thực hiện nghĩa vụ hoàn vốn vay cho ngân hàng. Thông tin thứ ba, nhờ chương trình cho vay vốn đóng mới và nâng cấp tàu cá của chính phủ triển khai ở nhiều tỉnh thành trong cả nước, các đội đánh bắt cá đã có thêm những chiếc tàu công suất lớn, bám biển vươn khơi, tạo nguồn lực cho ngư dân làm kinh tế, góp phần khẳng định chủ quyền biển đảo của quốc gia.
Từ thông tin này cho thấy, nhờ chương trình cho vay vốn của chính phủ mà các đội bắt cá đã có thêm những chiếc tàu công suất lớn, tạo nguồn lực cho ngư dân làm kinh tế, góp phần khẳng định chủ quyền biển đảo nước ta. Từ đó chúng ta có thể kết luận, tín dụng có vai trò rất quan trọng trong đời sống xã hội. Thứ nhất là góp phần tăng lượng vốn đầu tư và hiệu quả đầu tư vốn trong xã hội. Thứ hai là công cụ điều tiết kinh tế xã hội của nước ta. Và thứ ba là thúc đẩy sản xuất, lưu thông hàng hóa tiêu dùng, tăng trưởng kinh tế, tạo việc làm, nâng cao đời sống nhân dân. Qua phần tìm hiểu về khái niệm tín dụng và vai trò của tín dụng trong đời sống xã hội, chúng ta hãy đưa ra ý kiến cá nhân của mình trong nhận định sau. Tín dụng là hoạt động người cho vay giao quyền sở hữu nguồn vốn cho người vay trong một thời gian nhất định. Bạn đồng tình hay không đồng tình với ý kiến này? Vì sao? Hãy để lại bình luận bên dưới video. Trên đây là nội dung của bài 8, tín dụng và vai trò của tín dụng trong đời sống, thuộc chủ đề 5, tín dụng và cách sử dụng các dịch vụ tín dụng trong đời sống, sách Kết nối tri thức, giáo dục kinh tế và pháp luật 10. Cô giáo Minh Nhon cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn các bạn ở những bài học sau.